Bản tin 2 phút xin chào quý khán giả đã quay trở lại kênh chúng tôi. Bây giờ nội dung bản tin. Nga khuyên dùng vũ khí laser thế hệ mới che mắt vệ tinh bắn hạ drone ở Ukraine. Nga sử dụng một thế hệ mới của vũ khí laser để phá hủy các thiết bị bay không người lái drone của Ukraine, đồng thời triển khai một số dòng vũ khí bí mật để đối phó làn sóng vũ khí từ phương Tây viện trợ của Egypt. Năm 2018, Tổng thống Nga Vladimir Putin công bố dòng vũ khí mới của Nga bao gồm tên lửa đạn đạo liên lục địa, tàu ngầm hạt nhân không người lái, vũ khí siêu thanh và vũ khí laser. Tuy nhiên, ít có thông tin về những đặc điểm cụ thể về thế hệ mới của vũ khí laser. Chủ nhân Điện Kremlin từng nói vũ khí này có tên là Peresvet, theo tên của một tu sĩ chiến binh chính thống giáo là ông Alexander Perevet. Phó Thủ tướng Yuri Borisov, người chịu trách nhiệm phát triển quân sự của Nga, trình bày tại một hội nghị ở Moscow rằng Perevet đã được sử dụng rộng rãi và có thể che mắt vệ tinh ở độ cao tối đa 1.500 km. Theo Reuters hôm ngày 19 tháng 5, ông Borisov cũng cho biết hiện Nga để sở hữu những dòng vũ khí laser uy lực hơn Perevet, có thể đốt cháy drone và những thiết bị khác. Theo ông, trong một vụ thử hôm ngày 17 tháng 5, vũ khí laser Nga chỉ mất 5 giây đã phá hủy drone ở khoảng cách 5 km. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi bản tin 2 phút của chúng tôi. Hẹn gặp lại quý khán giả trong bản tin tiếp theo.